chị ạ. Còn sao là đây bắt đầu trận? Cứ bắt đầu đi vào xong có Đâu không được đá. Anh thấy đá ông online mấy đâu? đá suốt ngày nhưng không ngừng đá. Anh vào thi thoảng anh đấy như qua anh để ý có thấy ông online đâu? Em giờ là ít rồi, em thấy anh đá suốt còn em đá ít. Anh có bảo gì đâu mà anh đá thì em rảnh mình đá rồi. Anh rảnh Anh tính anh thế mà chơi thì lại bỏ chơi được chơi. Kéo một câu chuyện là nhiều thằng nó chơi gà hay thì nó còn là ít chơi. mình có chơi mấy đâu kéo thì Rồi sẵn sàng đấy, bắt đầu đi. Giờ là mới nạp tiền, đến tận đấy kệ mới nạp tiền đúng không? mày lúc nào mày cứ đứng làm cái gì Mới nạp đợt trước, cách đây phải hơn tuần 2 tuần đấy. làm gì Không nạp nếu cho tiền mà mua là đội hình 9.000 tỷ. quá kém luôn là riêng em là em chơi bài em chơi biết làm kinh tế Kinh tế à? Em có biết đâu. anh cứ xây lại chứ biết con đô béo mà đập lên anh có phôi đập lên thì mất đấy để chơi đấy Thế anh không chơi, anh không nạp thì anh đấy là phôi. cực kỳ kém luôn này Em biết gì đâu mà. Có nạp tiền bao giờ đâu mà biết. Chính em người nạp tiền thì nó biết thôi. anh chả được gì đấy đấy Người nạp tiền thì giá hay thế. phôi là cứ tầm phôi ngày trước nó cho gì nhỉ thì quên mất rồi nói chung là cái gì bạc đấy